Tập 18. Tiểu Nga đừng động đậy chân, em bị sao thế này? Cũng may nhờ có cái cây ở lưng chừng núi, đỡ lại một chút, không sao đâu. Mọi người chăm sóc kiểu gì thế này? Nào nào nào, ngồi xuống nói chuyện đi. Ngồi xuống rồi nói. Không sao chứ, không sao không sao. Chỉ tiếc là lần này không cướp lại được tiền về. Người không sao là tốt rồi. Lần này chúng ta quả thực đã chịu thiệt thòi lớn rồi, còn liên lụy cậu suýt nữa thì mất mạng. Điều này chứng tỏ trong chúng ta có nội gián. Đại gia ngài đừng nghe lời phiến diện một phía, rồi lại đổ oan cho anh em nhà mình. Lần này bọn tọa địa pháo ngầm giở trò xấu. Người của chúng chỉ hò hét chứ không góp sức, chúng ta mới thương vong nhiều anh em thế này. Tên tọa địa pháo đó làm ăn quả thực không tử tế. Nhưng trong nội bộ chúng ta chắc chắn có nội gián. Giải phóng quân. Hôm nay có nhiệm vụ đặc biệt, đừng đóng cổng thành, xe cộ sẽ liên tục ra vào, rõ chưa? Rõ. Lát nữa bảo với tài xế xe chở tiền, sau khi vào thành các xe phải giữ khoảng cách với nhau, nhấn ga thật mạnh và bóp còi thật nhiều, càng náo nhiệt càng tốt. Làm vậy không phải là gây phiền cho dân sao? Đây là yêu cầu của công tác cách mạng. Lúc ra khỏi thành thì đừng bóp còi, tiếng động càng nhỏ càng tốt, rõ chưa? Rõ. Chính ủy Tần, vào thành rồi thì đi đường nào? Đi đường chính. Hãy để xe chở tiền lượn quanh thành vài vòng để cho người dân đều nhìn thấy. Lúc ra khỏi thành thì đi đường nhỏ, rõ rồi. Thằng ranh này mạng lớn thật. Nếu mà bị bắn trúng chỗ hiểm thì đã mất mạng từ lâu rồi. Còn biết đau thì chưa chết được đâu. Chính ủy Tần, chuyện của Trần Tử Chính anh thấy thế nào? Tôi vẫn luôn nghi ngờ hắn. Anh nghĩ chuyện hôm nay có liên quan gì đến hắn không? Không thể chắc chắn được. Dựa vào thời gian lịch trình di chuyển của hắn không có cơ hội để liên lạc với bọn thổ phỉ. Vậy thì có thể là ai? Nếu tôi mà biết là ai thì tôi đã bắt từ lâu rồi. Chiêu hôm nay cũng được đấy chứ. Hiệu nghiệm hay không thì ngày mai mới biết được. Chỉ cần không để lộ tin tức ra ngoài chắc là sẽ có hiệu quả. Bên phía anh cũng phải quản lý miệng của mọi người cho chặt vào, tuyệt đối không được để lộ thông tin. Người của tôi chắc là không có vấn đề gì. Mấy ngày nay có những ai không ở trên sơn trại? Ai đã xuống núi thì bước ra đây. Đại gia, hôm qua tôi thấy thằng Câu O xuống núi. Thằng Câu O hôm qua cậu xuống núi à? Đại gia con. Thằng Câu O. Thằng Câu O. Đại gia, đừng tưởng tôi không biết. Cậu đã nhận lợi lộc của thằng tọa địa pháo. Cậu đã là người của thằng tọa địa pháo từ lâu rồi. Cậu đúng là hạng có sữa là nhận làm mẹ. Hôm qua xuống núi có phải là đi báo tin cho giải phóng quân đúng không? Đại gia, con không hề báo tin cho bên Cộng sản. Con nhớ ra rồi, con biết là ai làm rồi. Ai? Chính là cái người mà chúng ta khiêng lên núi ấy. Nói bậy, mạng của bà đây là do anh ta cứu đấy. Nghi ngờ ai cũng không được nghi ngờ anh ta. Thằng Câu O cậu dựa vào cái gì mà bảo là anh ta? Thật 100%. Con đã nhìn thấy anh ta ở ngay cổng ủy ban quân quản Vân Lĩnh. Cổng ủy ban quân quản.
Thằng câu oa rốt cuộc cậu vẫn xuống núi, lại còn đến cả ủy ban quân quản. Đúng là chưa đánh đã khai. Không phải, tôi chỉ đi ngang qua ủy ban quân quản thôi. Đi ngang qua sao? Ngươi vào thành để làm cái gì? Tôi có một nhân tình ở trong thành, lâu lắm rồi không gặp nhau. Tôi đến để đưa cho cô ấy ít tiền. Cái tên câu o tử này trước đây ta chưa từng nghe nói đến, cậu mà cũng có nhân tình ở trong thành cơ à? Tôi xin thề với trời, tôi thật sự đã nhìn thấy hắn ở cổng ủy ban quân quản mà. Trên núi cũng bắt gặp một lần, lúc cướp xe chở tiền hắn lại đến muộn, ăn bảo hắn bị tiêu chảy. Khéo thế cơ chứ đi đâu cũng gặp hắn ta. Cậu gặp hắn tổng cộng mấy lần rồi? Chỉ 2 lần thôi. Đại gia ngài cũng thấy rồi đó. Người đó vì cứu tôi, mà giờ sống chết thế nào còn chưa rõ, làm sao có thể là nội gián được. Tam đương gia cô đừng để bị lừa. Biết đâu lão già này đang cố tình diễn kịch, lùng khổ nhục kế đấy. Khổ nhục kế sao? Vết thương của ông ấy mà chuyển sang người cậu thì cậu có chịu nổi không? Đại gia. Thưa đại gia, lão già đó cứu được rồi. Tam đương gia ơi. Đại gia như vậy vẫn chưa đủ chứng minh sự trong sạch của ông ấy sao? Dù sao thì người này tôi quyết bảo vệ đến cùng. Đừng nói ông ấy vốn không phải là gian tế, cho dù có là gian tế đi nữa ta cũng sẽ giữ mạng cho ông ấy. Cha ơi! Bên ngoài có chuyện gì thế, sao ồn ào vậy? Bên ngoài xe quân sự chạy qua hết chiếc này đến chiếc khác, đều đi vào từ phía cổng đông của thành. Trên xe chở cái gì vậy? Không nhìn thấy được. Trên xe đều được che bạt rất kín. Người này con từng gặp qua chưa? Hắn ta. Gặp rồi. Nhìn cho kỹ xem đã gặp ở đâu. Trước khi hành động trên núi diễn ra, tôi bị đau bụng tiêu chảy nên rớt lại phía sau. Thế anh ta cũng đang vội vã lên núi, nên tôi đã đi cùng anh ta. Cùng nhau đi đến điểm tập kết. Tôi còn gặp anh ta ở đâu khác nữa chứ? Tôi chỉ gặp anh ta đúng một lần. Từng chạm mặt ở trước cổng ủy ban quân quản. Ủy ban quân quản gì chứ? Chính cậu đã ở trước cổng ủy ban quân quản. Cậu đã đi mật báo cho bên cộng sản. Thằng ôn con này. Tôi với anh không oán không thù. Sao anh lại muốn hãm hại tôi chứ? Tôi không hề hại anh. Chính cậu là kẻ đã mật báo cho bên cộng sản. Đà chủ Đinh. Tam đương gia. Tôi tuy là người của tọa địa pháo, nhưng tôi rất biết ơn Tam đương gia đã cứu tôi lên núi, giữ lại cho tôi một mạng sống này. Tôi quả thực chỉ gặp anh ta đúng một lần. Chính là lúc chạm trán khi đang đi trên núi. Tôi không hề vào thành. Tôi cũng chưa từng đến ủy ban quân quản nào cả. Nếu anh ta cứ khăng khăng khẳng định là tôi mật báo cho bên cộng sản, được thôi. Muốn chém muốn giết cứ việc tự nhiên. Dù sao thì mạng sống này của tôi cũng là nhặt về được. Thưa đại chủ, anh ấy là ân nhân cứu mạng của tôi. Nếu các người muốn giết anh ấy thì hãy giết tôi trước đi. Câu oa tử, đại chủ, suốt những ngày qua, mọi chuyện của bang hội chúng ta, tọa địa pháo đều nắm rõ như lòng bàn tay. Đinh Tự Công khẩu luôn bị tọa địa pháo dắt mũi.
chẳng kiếm chắc được chút lợi lộc nào. Câu oa tử, cậu chắc hẳn đã nhận không ít lợi lộc từ tọa địa pháo rồi nhỉ? Cậu đúng là thứ ăn cây táo rào cây sung. Cậu dám nhận tiền của tọa địa pháo thì cũng dám nhận tiền của bọn cộng sản, đời lại còn đi báo tin mật cho bọn chúng. Chó thì làm sao bỏ được thói ăn phân, bay đâu trói thằng câu oa tử lại cho tôi. Thật sự không phải con đâu. Đà chủ thật sự không phải con đâu. Con không hề báo tin mật cho bên cộng sản. Đà chủ thật sự không phải con đâu. Đà chủ, con là câu oa tử đây đà chủ. Đừng tưởng tôi là kẻ mù mắt. Cậu rõ ràng là kẻ ăn cây táo rào cây sung. Cậu đã sớm là người của tọa địa pháo rồi. Đà chủ tôi mấy năm nay chưa từng bạc đãi cậu đúng không? Đinh Tự Công Khẩu cũng chưa từng làm gì có lỗi với cậu đúng không? Dạ không có. Cái tội danh phản bội Đinh Tự Công Khẩu, liệu cậu có gánh nổi không? Cậu đã là người của tọa địa pháo thì tôi phải cho tọa địa pháo một câu trả lời thỏa đáng. Đà chủ xin ngài đại nhân đại lượng đừng chấp nhặt kẻ tiểu nhân này. Ngài là người rộng lượng bao dung. Tất cả là tại con bị tiền tài làm mờ mắt. Đâu con nhân tình của con cứ suốt ngày đòi tiền, nên con mới lỡ nhận tiền của tọa địa pháo. Vì một đứa con gái cậu dám phản bội tôi, nhận tiền của tọa địa pháo. Thế cậu dám bảo là cậu chưa từng nhận tiền của bên cộng sản không? Dạ không. Đà chủ oan cho con quá, không phải con đâu. Được rồi, lôi xuống băm thay đi. Đà chủ, rõ, lôi đi. Đà chủ, đi mau. Đà chủ con bị oan mà. Không phải con đâu đà chủ. Lôi ra xa rồi hãy ra tay. Đà chủ, đừng để nó làm bẩn địa bàn của chúng ta. Con bị oan mà. Đà chủ, những manh mối này các người lấy từ đâu ra vậy? Khi Tiểu Dương còn đang đi học, Trần Tử Chính chính là huấn luyện viên của cô ấy. Chính Trần Tử chính là người đã đưa Tiểu Dương vào Lam Y hội. Ngoài ra, trong suốt quá trình giải cứu chính ủy Tần lần này, đoàn trưởng Trần có thể có nghi vấn che giấu manh mối tìm kiếm cứu nạn. Điều này là do Tiểu Dương đã đứng ra làm chứng với tôi. Nói như vậy thì cả hai việc này đều chỉ có một mình Tiểu Dương làm chứng thôi sao? Tôi hiểu ý của chủ nhiệm. Thưa chủ nhiệm, chúng ta không thể chỉ dựa vào lời khai một phía của Tiểu Dương mà nghi ngờ đoàn trưởng Trần được. Nhưng cá nhân tôi cảm thấy chúng ta cũng không thể vì thế mà nghi ngờ Tiểu Dương. Dù sao trong tay chúng ta vẫn chưa có bằng chứng xác thực. Giám đốc La hiểu lầm rồi. Tôi không nghi ngờ bất kỳ ai cả. Trần Tử Chính có hiểm nghi rất lớn. Qua mấy trận chiến vừa rồi, những ảnh hưởng bất lợi gây ra cho chúng ta ít nhiều đều có liên quan đến người này. Thế nên tôi cho rằng Trần Tử Chính có khả năng cao nhất chính là nội gián. Trước đó, những điểm đáng ngờ của đoàn trưởng Trần đều đã được giải thích rõ ràng. Chúng ta cũng không cần phải cứ bám lấy không buông. Còn về vụ rò rỉ thông tin mật, phía Trùng Khánh đã tiến hành điều tra rồi. Vụ việc xảy ra ở Trùng Khánh và kẻ làm lộ bí mật đã tự sát rồi. Có manh mối gì không? Chỉ để lại một số điện thoại của kẻ làm lộ bí mật. Hơn nữa đó còn là bốt điện thoại công cộng. Phía Trùng Khánh vẫn đang tiếp tục điều tra. Thôi được rồi, chúng ta vẫn còn nhiều việc quan trọng hơn phải làm. Hãy dành sức lực để giải quyết xong xuôi chuyện nhân dân tệ trước đã. Rõ. Chủ quán cho một bát lương phấn. Lương phấn của khách có ngay đây. Của khách đây, đừng vội mà ăn xong rồi đưa. Cứ cầm lấy đi, tôi sợ quên mất. Ba đương gia đang gặp nguy hiểm. Có tin tức rồi. Cường tử. Anh nói xem lão Chu có khi nào chết rồi không? Không đâu, không thế đâu. Anh nói xem tôi có phải là kẻ khốn nạn không? Tại sao tôi lại ném quả lựu đạn đó chứ? Em, thà rằng em chết cùng anh ấy cho xong chính ủy. Lão Chu chết rồi phải không? Không chết được đâu, cậu cứ nghe tôi nói đã. Cậu nghe tôi nói này. Lão Chu mạng lớn lắm như mèo chín mạng vậy. Anh ấy chắc chắn sẽ không sao đâu. Em vẫn đang đợi anh ấy về làm bánh trôi cho chúng ta ăn đấy. Lão Chu chết rồi bánh trôi. Bánh trôi ở đâu chứ? Lão Chu, anh còn sống mà chính ủy. Hãy trả lời em một tiếng đi chính ủy. Lão Chu, chính ủy. Cậu vẫn còn đang bị thương đấy. Lão Chu chắc chắn sẽ không sao đâu. Chắc chắn là vậy, cậu cứ yên tâm đi. Cường tử, lão Chu không bốc đồng thế đâu.
Anh ấy tuyệt đối không phải loại người bốc đồng như vậy. Anh ấy không đời nào vô duyên vô cớ đi đỡ đạn cho bà ba đâu. Đúng thế, anh ấy chắc chắn là lúc quay về đưa tin cho em bị bọn thổ phỉ phát hiện rồi, cho nên em mới bảo anh ấy chắc chắn không sao. Anh ấy sợ mình bị lộ nên mới đỡ đạn cho bà ba. Đúng không? Đúng vậy, cho nên tôi mới bảo anh ấy không sao đâu. Cậu cứ yên tâm đi. Quốc phòng quân. Lão Chu dường như từng nói với em điều này. Nếu anh ấy còn sống, anh ấy sẽ đến phía đông thành phố, tiệm thuốc lá Mexico để mua thuốc. Sau đó cho lão Chu uống thuốc. Tam đương gia. Tam đương gia, tôi luôn muốn tìm cơ hội để cảm ơn ơn cứu mạng của anh. Nói vậy là sao? Chính cậu đã cứu tôi trước mà. Cậu cứ yên tâm ở lại đây đi, lo dưỡng thương cho tốt. Muốn ăn gì uống gì cứ bảo với Ly Tử, đừng khách sáo. Ở đây đồ ăn thức uống không thiếu. Sao thế? Cậu thấy chỗ nào không thoải mái à? Hay là chúng tôi chăm sóc không chu đáo? Không có, chúng tôi làm sao dám chứ. Không không không, Tam đương gia, thống lĩnh ba chăm sóc tôi rất tốt. Chỉ là tôi có một thỉnh cầu nhỏ. Cậu cứ nói đi. Tôi cứ thấy trong miệng nhạt nhẽo, nên muốn làm một hơi. Sao không nói sớm? Trong trại thiếu gì thuốc lá. Cậu có muốn hút thuốc viện cũng có đầy. Không không không, tôi chỉ thích mỗi một loại. Lá thuốc lá Mexico. Chưa từng nghe qua. Thứ đó ở đâu thế? Làm sao để kiếm? Trong thành có bán đấy. Thế thì dễ rồi, cậu đưa địa chỉ đây, tôi sẽ sai người đi mua cho cậu. Đúng vậy. Tiệm thuốc lá ở phía đông thành Vân Lĩnh. Chỉ cần nói với ông chủ một tiếng, ông ấy sẽ đưa cho cậu. Cảm ơn Tam đương gia. Thủ trưởng, ngài tính toán thật chu toàn, kẻ địch vạn lần không thể ngờ tới, chuyến xe đầu tiên chỉ là mồi nhử. Chủ yếu là do phía Trùng Khánh kịp thời nắm được manh mối rò rỉ thông tin, nếu không cũng khó lòng giăng ra chiếc lưới này. Tuyến ngầm của lão Chu cũng rất quan trọng. Hy vọng anh ấy bình an vô sự. Lúc này việc vận chuyển nhân dân tệ là nhiệm vụ cấp bách hàng đầu, phải tranh thủ thời gian để thông đường càng sớm càng tốt. Xin thủ trưởng cứ yên tâm. Thưa giám đốc, đây là sổ cái thu chi của ngày hôm nay. Cũng may, cuối cùng cũng vượt qua được ngày phiên chợ lớn này. Xem ra chiêu này có hiệu quả. Thế thì chưa chắc, đâu chỉ cần có một chút động tĩnh nhỏ. Những người dân không rõ chân tướng sự việc sẽ kéo nhau đến tranh nhau rút tiền. Đến lúc đó, số nhân dân tệ còn lại không trụ nổi đến 2 ngày. Đội sửa đường đã làm việc không quản ngày đêm. Nếu trời không mưa, sau 3 ngày nữa là có thể thông xe. Tôi thấy, ngày mai cần phải điều thêm vài chiếc xe tải lớn nữa.
Em vào được không? Vào đi. Cảm ơn anh đã cứu mạng em. Không có gì đáng nhắc tới. Sao lại không đáng nhắc tới chứ? Nếu không có anh cứu em, liệu em còn có thể đứng trước mặt anh thế này không? Tử Chính, cảm ơn anh. Em biết là anh vẫn yêu em. Rất nhiều lần cận kề với cái chết, em đều nghĩ rằng có lẽ em sẽ không bao giờ được gặp lại anh nữa. Ngày hôm qua nếu anh không bảo vệ em thực sự chỉ muốn chết quách đi cho xong. Anh đã không còn tin tưởng em nữa rồi, thì em sống còn có ý nghĩa gì nữa chứ? Chiếc khăn quàng cổ hôm đó anh mua cho em đâu rồi? Sao anh lại không đưa cho em? Dù anh có nghĩ thế nào đi nữa, thì anh cũng đã cứu mạng em rồi. Từ nay về sau em là người của anh. Trừ phi em chết. Vân Yên, chúng ta thực sự có thể bắt đầu lại mà. Khoảnh khắc bọn thổ phỉ giật kiếp nổ quả bom, vào giây phút anh ôm lấy em, anh đã hiểu rất rõ rồi. Anh không thể mất em thêm lần nào nữa. Lừng lại. Có chuyện gì thế? Xin hỏi đây có phải xe chở tiền của các anh bộ đội không? Đúng vậy, các người muốn làm gì? Các anh bộ đội đừng hiểu lầm. Người dân thường chúng tôi đều là người gửi tiền ở ngân hàng nhân dân của các anh. Chúng tôi nghe nói trên chiếc xe chở tiền này thực chất chẳng có đồng nhân dân tệ nào cả. Sở dĩ các anh rầm rộ đi qua phố thế này là để lừa gạt những người gửi tiền như chúng tôi. Một khi đã lừa gom hết vàng bạc trong tay chúng tôi, ngân hàng nhân dân của các anh sẽ rút đi ngay. Nói bậy. Kẻ nào gan to bằng trời dám tung tin đồn nhảm như thế? Nói bậy cũng được mà đồn nhảm cũng xong. Tôi chỉ biết một điều. Cả gia sản tích góp cả đời của chúng tôi đều đã gửi vào ngân hàng nhân dân của các anh rồi. Đúng thế không sai. Đúng thế, đúng thế. Nếu các anh muốn làm rõ tin đồn này, thì hãy đem số tiền nhân dân tệ trên xe mang ra đây cho mọi người cùng xem. Đúng đấy, mang ra cho xem đi, để những người gửi tiền như chúng tôi được yên tâm. Không thể nào, tôi khuyên các người mau giải tán đi. Chặn xe áp tải tiền của ngân hàng nhân dân là vi phạm điều lệ của Ủy ban Kiểm soát Quân sự. Anh ta không đồng ý chứng tỏ trên xe không có tiền. Chúng ta bị lừa hết rồi. Đúng thế, cho xem tiền đi, để tôi xem nào. Cho xem tiền đi, cho xem tiền đi. Bộ đội nổ súng rồi. Ngân hàng của bọn họ là quân lừa đảo. Tiền mồ hôi nước mắt của chúng ta bị bọn họ lừa sạch rồi. Tấn công xe chở tiền là phạm tội đấy. Trả tiền lại cho chúng tôi. Cho chúng tôi xem. Mọi người trật tự tránh ra. Mọi người trật tự nào, mọi người trật tự đi. Mọi người xin hãy nghe tôi nói một câu. Tôi là giám đốc ngân hàng nhân dân thành phố Vân Lĩnh. Tôi xin cam đoan với bà con là bất kỳ ai muốn rút tiền, dù số tiền là bao nhiêu đi nữa, ngân hàng chúng tôi đều đảm bảo sẽ chịu trách nhiệm quy đổi đầy đủ. Đây là lời hứa danh dự của ngân hàng chúng tôi, cũng là lời hứa của Ủy ban Quân quản, của Đảng Cộng sản và của đất nước Trung Hoa mới. Chúng tôi nói được là làm được. Điều này, những gì chúng tôi đã làm từ khi vào thành phố, tất cả bà con đều đã tự mình chứng kiến. Giờ đây, xin bà con hãy nhường đường cho chúng tôi, để chúng tôi chuyển số nhân dân tệ mới chở đến này vào trong kho lưu trữ. Bên trong này có tiền thật hay không? Bà con cứ vào ngân hàng đổi tiền tiếp là sẽ rõ ngay thôi mà. Ngân hàng chúng tôi
Vốn dĩ là để phục vụ cho người dân. Chúng tôi luôn sẵn sàng đón tiếp bà con. Cô ấy nói cũng có lý đấy chứ. Vậy thì cứ để họ đi vào đi. Có phải tiền thật không? Vào ngân hàng là biết liền chứ gì. Đúng thế. Vậy xin hãy tránh đường một chút, để chúng tôi cho xe chạy qua. Nhưng làm sao chúng tôi biết được những gì cô nói là thật hay giả? Đúng thế. Là thật hay giả đây? Phải đấy. Thật hay giả đây hả? Ở đất Vân Lĩnh này, ít nhất cũng phải có một nửa số người nhận ra tôi chứ. Tôi tên là La Thiên Thanh. Tôi là cháu gái của Đại Tiên Sinh. Ông chủ Ba, chắc chắn ông phải nhận ra tôi chứ. Đúng đúng, nhị tiểu thư. Nếu tôi mà lừa gạt bà con lối xóm ở quê nhà thế này thì dù là việc công hay tư cũng đều không thể chấp nhận được. Theo đúng quy củ của nhà họ Ba, nếu tôi mà lừa dối mọi người thì tôi đừng hòng bước chân ra khỏi thành Vân Lĩnh này. Phải đó, có Đại Tiên Sinh ở đây mà, anh ấy sẽ không khoanh tay đứng nhìn đâu. Đúng thế, nhị tiểu thư vẫn rất đáng tin cậy, nhưng giờ cô ấy là người của Đại Quân. Đại Quân lại càng coi trọng chữ tín hơn. Ngân hàng Nhân dân chúng tôi đã đem những giấy nợ mà Hồng Quân viết từ mười mấy năm trước thanh toán sòng phẳng cả gốc lẫn lãi. Chuyện này mọi người đều biết cả rồi đúng không? Nhưng họ không cho xem chứng tỏ có điều mờ ám, đúng không? Đúng thế, dựa vào cái gì mà không cho xem? Chắc chắn là có điều mờ ám. Không phải không cho các người xem, mà là do các người cưỡng ép chặn xe chở tiền. Đây là hành vi vi phạm điều lệ của Ủy ban Quân quản. Hậu quả nghiêm trọng thế nào chắc các người không phải không biết chứ. Các người muốn xem thì phải gánh chịu trách nhiệm tương ứng. Tôi cho các người xem, liệu các người có dám xem không? Bác sĩ Hát, ông lại đây xem đi. Cái này, đi đi đi. Đi đi chứ. Tránh ra nào ông chủ Ba. Ông lại đây xem đi. Tôi thôi xin cứu vậy. Đã vậy hôm nay tôi sẽ phá lệ một lần. Tôi sẽ cho mọi người xem thử bên trong có phải là nhân dân tệ thật hay không. Cô ấy đi lấy thật kìa. Lấy tiền thật rồi, cho chúng ta xem thật sao? Rốt cuộc là có tiền hay không thế? Lấy ra chưa vậy? Đúng thế. Là tiền thật. Có tiền thật kìa. Là thật đấy, nhiều thế này cơ mà. Mọi người nhìn rõ cả rồi chứ? Nhìn rõ rồi. Bây giờ mọi người giải tán được rồi chứ? Trong hòm là tiền thật đấy. Đúng là tiền thật đấy. Ai muốn đổi tiền thì cứ đến thẳng ngân hàng. Giải tán hết đi thôi. Giải tán đi. Giải tán hết đi cho rồi. Đi thôi, đi thôi, đi thôi. Tiền thật đấy, đi thôi nào. Thật đấy, đi thôi, đi thôi. Chúng ta về nhà thôi. Đi thôi, giải tán hết đi. Môn thần cũng, môn trưởng, môn triển. Thưa ông muốn mua loại thuốc lá nào? Tiệm tôi có thuốc lá Quang Đông hảo hạng đấy. Thuốc Quang Đông tôi hút chán từ lâu rồi. Lão tử chỉ muốn thử chút đồ ngoại xem sao. Nghe nói chỗ anh mới nhập về, lấy cho tôi ít lá thuốc Mexico hảo hạng. Thật không may là lá thuốc Mexico đó có mùi giống như hạt tiêu. Người bình thường hút không quen đâu, nên tiệm tôi trữ ít lắm. Vừa rồi có một vị khách ghé qua, đã mua sạch số hàng dự trữ của tiệm rồi. Hay là thế này, nếu ông thực sự thích, tháng sau tôi sẽ nhập về nhiều hơn. Được rồi, tháng sau tôi lại tới. Tôi đi đây, tháng sau tôi lại tới. May mà cậu đến kịp lúc. Nếu không hôm nay tôi thực sự chẳng biết phải xoay sở thế nào. Tôi thấy mãi không có xe đến nên đoán có chuyện chẳng lành. Thế nên tôi vội qua đó ngay. Đây là sổ thu chi hôm nay. Chỉ còn hơn 27 triệu thôi. Cứ theo đà này, ngày mai chỉ đủ đổi trong nửa ngày thôi. Đã tính cả tiền gửi trong ngân hàng chưa? Dạ rồi. Bên Trùng Khánh đã có tin tức gì chưa? Vừa mới gọi điện xong. Nghe nói đường sắp thông rồi, nhưng nhanh nhất cũng phải mất 3 ngày. Vấn đề là mấy ngày này phải làm sao đây? Bám theo tôi sát thế làm gì? Tôi bảo vệ anh. Đến tận đây rồi mà còn cần anh bảo vệ sao? Coi như tôi đang sốt ruột muốn hỏi anh cách giải quyết. Anh mau nghĩ cách đi chứ. Anh tưởng tôi không đang suy nghĩ chắc. Anh cứ để tôi yên tĩnh một lát được không? Nếu anh không có ý kiến gì thì để tôi đưa ra một hạ sách trước vậy. Hay là cứ viết giấy nợ trước, khi nào có tiền thì quy đổi sau được không? Không được, anh không thấy tình thế ngày hôm nay thế nào sao? Anh còn muốn gây thêm rắc rối à? Anh không nhận ra sao? Hôm nay trên thị trường có kẻ đang kích động gây rối, tôi nhận ra rồi. Chắc chắn trong chúng ta có kẻ đã rò rỉ thông tin.
Chuyện này tôi đã giấu Trần Tử Chính rồi. Người bên phía chúng tôi chắc chắn không có vấn đề gì, chỉ là không biết bên ngân hàng các anh thế nào. Anh nghi ngờ tôi sao? Tôi lấy đảng tính ra bảo đảm, không phải anh. Chính ủy, anh đợi một lát. Thế nào rồi? Tôi vừa từ cửa hàng thuốc lá về. Phía đội trưởng Chu không sao rồi, anh yên tâm đi. Thật sao? Đi đi. Giám đốc la tôi đi trước đây. Có chuyện gì mà vui mừng thế kia? Chuyện vui. 2 ngày nay tôi ăn không ngon ngủ không yên, ăn cái gì cũng chẳng thấy ngon miệng. Lần này thì tôi yên tâm thật rồi. Ăn cái gì cũng chẳng thấy ngon miệng. Tôi nghĩ ra rồi. Anh nghĩ ra cái gì rồi? Muối. Muối sao? Muối là do chính phủ chúng ta độc quyền bán. Tiền thu về mỗi ngày đều sẽ được gửi vào đây. Đây chính là nguồn thu nhập. Chúng ta hãy tăng giá muối lên. Làm như vậy sẽ gây hoang mang trên thị trường. Người dân sẽ đổ xô đi mua tích trữ, bọn đầu cơ tích trữ lại càng tranh nhau gom hàng. Khi đó lượng tiêu thụ muối sẽ tăng vọt. Sẽ thu về được rất nhiều tiền. Có thể duy trì hoạt động quy đổi. Cách này hay đấy, sao trước đây chúng ta không nghĩ ra nhỉ? Nhưng làm thế này là vi phạm quy định đúng không? Đến nước này rồi thì chỉ còn cách làm như vậy thôi. Có cách giải quyết vẫn hơn là bất lực cứ triển khai đi. Nếu xảy ra chuyện gì tôi sẽ gánh vác cùng anh. Anh nói đi giờ phải làm thế nào? Trước tiên, chúng ta phải đảm bảo lượng muối ăn hàng ngày của người dân Vân Lĩnh sẽ không bị thiếu hụt. Ít nhất là trong vòng 1 tuần. Trong nhà của người dân không được để xảy ra tình trạng không có muối ăn. Nếu cuộc sống sinh hoạt của người dân không được bảo đảm, Vân Lĩnh sẽ loạn to ngay. Vậy rốt cuộc chúng ta đang có bao nhiêu muối? Số lượng có đủ không? Tổng lượng muối trên thị trường hiện tại rơi vào khoảng 10.000 cân. Con số này chúng ta có số liệu thống kê rõ ràng. Dựa theo thống kê tổng dân số của Vân Lĩnh, tổng mức tiêu thụ trong một ngày của chúng ta có thể đạt tầm 1.600 cân. Nếu ổn định lại giá muối trong vòng 1 tuần, thì lượng muối hiện tại trên thị trường là đủ dùng. Hơn nữa Tứ Xuyên vốn nổi tiếng là nơi sản xuất muối mỏ, muối cũng không phải là thứ gì hiếm lạ, vấn đề không lớn lắm. Có điều nếu chúng ta làm thế này, việc buôn bán muối lậu sẽ rất lộng hành. Chính ủy Tần, việc này phải trông chờ vào năng lực thanh tra của anh rồi. Cứ giao cho tôi, còn chuyện tăng giá. Được. Nhưng chúng ta phải chuẩn bị tâm lý trước. Sẽ sớm có người đi tố cáo chúng ta thôi. Các khu vực lân cận xung quanh. Còn cả những tên buôn muối lậu bị bắt kia nữa. Chẳng phải chỉ cần kiên trì vài ngày thôi sao? Chưa đợi đến lúc cấp trên nổi giận thì chúng ta đã điều chỉnh giá muối trở lại rồi. Tốt nhất là nên xin ý kiến chỉ đạo của chủ nhiệm Ngư một lần nữa. Nhưng ông ấy đã về nông thôn để chuẩn bị cho công tác cải cách ruộng đất rồi. Cậu cứ xin ý kiến lãnh đạo như thế này, chẳng phải là đang gây thêm phiền phức cho lãnh đạo sao? Trời sập xuống đã có tôi gánh vác rồi. Tôi là người phụ trách của tổ tài chính. Quyết định do tôi đưa ra, tôi sẽ tự chịu trách nhiệm. Khoan đã, đừng vội tranh cãi chuyện này. Cậu nói thế lại làm tôi sực nhớ ra. Trước tiên phải ngắt điện thoại của tổ tài chính vài ngày đã. Tránh để những tiếng ồn ào bên tai làm lung lay ý chí. Ý cậu là sao? Không có ý gì cả, chuyện này cậu không cần biết. Đồng. Có chuyện gì thế? Tăng giá rồi, lại tăng giá nữa rồi, vừa nãy mới có 170 đồng mà. Cái này đều là chỉ thị từ cấp trên cả đấy. Nhưng mà chẳng có chút điềm báo nào cả. Có phải nguồn cung cấp muối xảy ra vấn đề rồi không? Tôi không biết đâu. Chúng tôi cũng vừa mới nhận được chỉ thị thôi. Vậy còn sau này thì sao? Vẫn giữ mức giá này à? Cái này thật sự khó nói lắm. Biết đâu chừng lại còn tăng nữa đấy. Bác mau mua một ít đi thôi. Được, lấy mau cho tôi 5 cân. Về nhà tôi sẽ báo một tiếng cho hàng xóm láng giềng biết, để họ cũng mua nhiều một chút. Biết đâu chừng lại sắp đánh trận rồi cũng nên. Chuyện này không nói trước được đâu. Đây của bác đây. Chị La, điện thoại của tổ tài chính chúng ta hình như đột nhiên bị hỏng rồi. Không gọi vào được mà cũng chẳng gọi ra được. Tổ trưởng La điện thoại ở phòng chúng tôi cũng hỏng rồi. Tôi biết rồi, mọi người cứ đi làm việc trước đi. Tôi sẽ bảo chính ủy Tần cử người đi kiểm tra. Vâng.
Làm phiền anh cho tôi mượn điện thoại một chút. Alo, trạm trưởng Hoàng phải không? Tình hình bên ông thế nào rồi? Đúng như dự đoán. Người ta xếp hàng từ cửa hàng của tôi đến tận Nam Thị Khẩu rồi. Bây giờ khách mua sỉ ngày càng nhiều. Khách lẻ mua 3-5 cân hầu như không còn nữa. Rất dễ bán cho họ. Cần bao nhiêu bán bấy nhiêu. Ngoài ra đến chiều, tăng giá thêm 30% nữa. Quan trọng nhất là, cứ mỗi 2 tiếng, nhất định phải chuyển tiền về ngân hàng một lần. Chính ủy Tần sẽ cử người hộ tống. Được rồi, ông yên tâm đi. Ông ấy cũng đang ở chỗ tôi đây. Ông ấy muốn tự mình áp tải đấy. Nào, ông nói chuyện với ông ấy một tiếng đi. Đây này. Giám đốc La đại tài của tôi ơi, ông thực sự nên qua đây mà xem cảnh tượng mua bán tấp nập này. Tôi biết rồi. Chính ủy Tần. Tôi thấy việc áp tải tiền, ông không cần phải đích thân đi đâu. Tôi đoán là chiều nay sẽ có các cửa hàng muối lậu mọc lên để tranh giành làm ăn với chúng ta. Rõ rồi, chiều nay tôi sẽ cho lực lượng ra quân hết. Tôi cũng sẽ điều động cả trung đoàn trưởng Trần nữa. Chỉ cần phát hiện có kẻ bán muối lậu, sẽ lập tức bắt giam hắn lại ngay. Được rồi, cứ thế nhé. Cảm ơn nhé. Mới một buổi sáng mà đã tăng gấp đôi rồi, nghe nói vẫn còn tăng nữa. Thế thì tôi thấy vụ này làm ăn được đấy. Chúng ta nên thu mua thêm nhiều vào. Thế thì phải xem người anh em như ông, ốt cuộc có thể gom được bao nhiêu tiền rồi. Thế nào rồi Tuyên? Thưa giám đốc, thu chi bù trừ xong vẫn còn dư 9 triệu. Thật sao? Đúng vậy, tuyệt quá rồi, có gì mà tốt chứ. Vẫn ít hơn số lượng còn lại của ngày hôm qua. Chỉ cần khống chế được đà này là tốt rồi. Hôm nay mới bắt đầu tăng giá muối thôi. Ngày mai mọi chuyện chắc chắn sẽ tốt hơn. Các đồng chí, thời khắc khó khăn nhất của chúng ta đã vượt qua được rồi. Tuyệt quá rồi. Đồng chí La Thiên Tình, tôi xin gửi tới đồng chí lời chúc mừng chân thành nhất. Dì ơi, dì thấy rồi chứ? Những người này đều kéo đến chỗ ông chủ Trương để mua muối. Giá của ông ta chỉ rẻ hơn trạm muối công 20%. Dì nhìn xem dòng người xếp hàng dài đến tận đâu kìa. Sao lại có nhiều người cầm nửa khúc mía thế kia chứ? Đó chỉ là vỏ bọc ngụy trang thôi. Bất kể là người mua muối mua nhiều hay ít, họ đều sẽ được phát một khúc mía. Không phải quân giải phóng có đội tuần tra kiểm soát sao? Bị bắt thì cứ bảo là đi mua mía. Ngoài ngọt trong mặn. Thế mà hắn cũng nghĩ ra được chiêu trò này. Dì ơi, con đã nghe ngóng hết cả rồi. Ngay cả Vân Lĩnh của chúng ta cũng có người đang làm ăn kiểu này. Có kẻ gan lớn còn thuê cả người đến các vùng lân cận của Vân Lĩnh để chuyển muối về đây từng chút một như kiến tha mồi. Họ mua ở các trạm muối công xung quanh Vân Lĩnh. Muối công ở đó vẫn bán theo giá cũ. Thế thì chẳng phải là phát tài to rồi sao? Nên con mới tìm gì? Chính là để thương lượng chuyện này đấy. Dì chỉ là phận đàn bà thì biết cái gì đâu. Tìm gì thì có chuyện gì để bàn bạc chứ. Nếu như gia đình chúng ta tự làm, thì sẽ không cần phải tốn nhiều công sức như thế. Chúng ta chỉ cần tận dụng đội thuyền vận tải của nhà mình, tại mấy bến cảng ở phía thượng nguồn, mua gom muối với giá cao hơn 20%. Khi mang về Vân Lĩnh thì tăng giá thêm 50%. Rồi bán lại cho ông chủ Trương là được. Bảo Sinh là con ngày càng biết tính toán rồi đấy. Có điều chuyện này vẫn phải được cha đồng ý mới được. Hy vọng dì nói đỡ giúp con vài câu. Dì nói gì đi chứ? Chuyện làm ăn này con không hiểu rõ lắm. Nhưng dăm ba chuyện dầu muối tương giấm này con vẫn hiểu. Dì xem tại sao giá muối lại tăng cao thế? Thảo nào Thiên Thanh không thèm để mắt tới con. Ngay cả chiêu trò cô ta dùng con cũng không nhận ra nổi. Chiêu trò Thiên Thanh dùng sao? Công mại thì vẫn là công mại thôi. Mặc kệ nó tăng hay giảm cứ lờ đi là được.
Ý gì là bọn Thiên Thanh cố tình đẩy giá muối lên cao ư? Rồi vài ngày nữa lại hạ giá muối xuống sao? Thế thì bọn họ lúc nâng lúc hạ như vậy làm gì chứ? Để làm gì cơ chứ? Chẳng phải là muốn gom sạch tiền của người dân và thương nhân sao? Số tiền họ vừa rút từ ngân hàng nhân dân ra ấy sẽ bị thu hồi lại hết thông qua việc bán muối công mại. Sao con lại không nghĩ ra chuyện này nhỉ? Thiên Thanh quả thực rất lắm mưu nhiều kế. Dì cũng không đơn giản chút nào đâu đấy. Dì thì biết cái gì chứ toàn là cha con nói đấy. Cha con sao? Giá muối vừa tăng là cha con đã đoán ra ngay rồi. Hôm nay con gọi dì tới đây, ông ấy liền đoán được ngay là con muốn buôn muối. Chuyện buôn muối này con đừng nhúng tay vào làm gì. Cứ lo thu gom lương thực cho tốt đi. Cơ hội kiếm tiền lớn còn ở phía sau cơ. Lương thực thì con vẫn đang thu mua suốt đấy chứ. Kể từ lần trước bọn thổ phỉ cướp phá thành, con đã bảo ông chủ Lý liên tục thu mua rồi.